Hello and welcome to another video by Johnny. Chào mừng các bạn vào video khác của Johnny nha. So in this video, I will correct the writing for my students, 3 students from class IELTS 38. Mình sẽ sửa bài writing cho các bạn ở lớp 3 IELTS 38, 3 bạn này. And we are working on Cambridge Test 3 Writing Task 1. So they have already watched the video to show how to do this particular task 1. And they have already watched another video that I corrected the writing for my previous class before they attempted to do this writing. Did you do that, class? Yeah. Did you actually watch both videos? I just watched the first video. Why didn't you watch the second one? The second one is actually more helpful. Both of them are helpful, but the second one I think is more important too. It's more important. You should have watched both of them, you know. Now, so the plans below show the site of an airport now and how it will look after the redevelopment next year. Những hai cái bảng đồ này, hai cái bảng vẽ này bên dưới này nó show được cái vị trí của một cái sân bay bây giờ. Tức là nguyên cái đống này là cái sân bay. So this whole thing is an airport. Và nó sẽ nhìn như thế nào sau khi được phát triển lại vào năm sau. So this is next year. So you have to use the right tense, okay? Các bạn phải sử dụng đúng cái thì của nó nha. So now, this is next year. For this one is not part of the airport, okay? Mấy cái hình bên dưới này chỉ là chú thích thôi, nó không phải là một phần của cái airport nha. What's that? What's that noise? What's that noise? Tiếng ồn đâu ra nhỉ? Okay, I try to okay, noise cancellation's on, but I can turn it on like this. Perfect. It should work with this one now. Noise cancel, echo cancellation, cancel noise. All right, class. Keep in mind that this one is not part of the airport, okay? This is only like a description of these icons here. Cái hình trên dưới này, cái đống dưới này nó không phải là một phần của cái airport nha, nó chỉ là một cái mô tả của những cái icon, những ký hiệu trên đây là gì thôi. Okay, so let's start with Mr. Hoàng Nguyên, please. The plan below illustrates the site of an airport now and how we'll look after redevelopment next year. Sao em ghi y chang là vậy? Why did you repeat the same words? Nguyên, why did you repeat the same thing like in the essay title? Tại sao em lặp lại y chang từ trên đây vậy? That is bad. Because how could the examiner know your good vocabulary and things to give you a good score? Em ghi chang y chang đề bài này làm sao mà người ta biết được là em điểm cao, để em có được từ vựng cao để mà cho điểm cao. Người ta chấm điểm thấp ráng chịu á. The site, so rewrite. Just rewrite this one. Overall, many objects will be added. Objects hả? Nhiều vật dụng hả? Được thêm vào. Many objects will be added. Well, I wouldn't call these things objects because, okay, maybe an ATM and a cafe, but no, I don't think so. Where's the noise coming from? It's from Thảo, yeah. Can you tell them, please? Silent. We are in a class now. Okay, I wouldn't call this an object. Sao không gọi là cái chữ object đây? Nhiều vật dụng, cái này nó là giống như những cái thiết bị phục vụ cho con người sử dụng. Like these are things that helps people to. It's like a service. Many amenities, I think. Nhiều cái cơ sở vật chất. You can use the word amenities. After renovation, such as the sky train. Remember, so when you mention something for the first time, you have to use an, remember? Khi các bạn mà nói một cái gì đó một lần đầu tiên thì mình nên dùng mạo từ xác định mạo từ không xác định là an nhé. Còn cái nào được nói đến rồi mình nhắc lần thứ hai thì nó xác định rồi, lúc đó là dùng mạo từ xác định ra. So when something is mentioned for the second time, it is definite. So you need to use the definite article, the.
such as a SkyTrain, một cái SkyTrain thôi. Anh này a SkyTrain, an ATM, car hire and more gates. A car hire, một cái chỗ thuê xe, a car hire and more gates. Location of departure and arrival entrance, not change. What sẽ không thay đổi hiện tại là sao? Will not change currently. What do you mean? Là cái cổng ra Sẽ vào đó không sẽ thay đổi hiện tại là sao? Đó gọi là sẽ, còn hiện tại là sao? If it say will not, it's in the future already. Why do you have used currently? ý em là nó sẽ không thay đổi như trong hiện tại. Thì em phải ghi ra rõ ràng. You have to write it exactly what you want to say. Will not change compare to now chẳng hạn. So sánh với bây giờ. Nếu được so sánh với bây giờ thì là mấy cái này sẽ không thay đổi. Sẽ không thay đổi nếu được so sánh với bây giờ. Will not change compared to now, but there will have là thế nào? There will be. Trời ơi, sẽ có là there will be chứ không phải there will have. Không có have gì đó. Trời ơi, lỗi sai cơ bản nha. Not change compared to now. There will be two new doors. Nó sẽ là hai cái cửa mới đúng hơn. There will be two new doors. Sao nhiều quá nha các bạn, lâu rồi không học á, nó cứ xuống trình đó nha. Cái này có thể là cái chỗ của hai cái cổng hiện tại nó sẽ không thay đổi, thì không cần cái chỗ này so sánh với bây giờ nữa. You do not need this one anymore when you say current departure and arrival entrance will not change. After the renovation, there will be new two door installed. Cái chỗ này cho thành câu mới đi. Just make it a new sentence here. After the renovation, there will be two new door installed. Entering the airport, there's a single check-in on the left. Okay. And a cafe on the right. Good. When the plan is finished, khi mà cái kế hoạch này, cái chữ plan là kế hoạch chứ không phải là cái bản vẽ này. So the plan here means like planning, you know. It's not just a drawing here. When the plan is finished, when the plan is finished. I would say when the construction is finished, but when the plan is complete, I think it's a better way to say when the plan is finished. The check-in will be moved to the left. Ủa, này chuyển ở bên phải mới đúng chứ. It's moved to the left to make a backdrop area. No, its check-in will be moved to the middle, I think, or to the right. We move to the right, nó sẽ chuyển bên phải mới đúng. To make space, để mà cho không gian. To make space for, tạo không gian cho một cái gì đó. To make space for a backdrop area. And the cafe will be repositioned. Chỗ này em đã nêu cái cà phê trước đó rồi, cho nên là mình dùng the là chính xác. You mentioned a cafe before, so here you mentioned the same thing. It's the cafe now. And the cafe will be repositioned. All right. Reposition where? You can just say reposition. You don't need to say where it will go to. Chỉ cần nói là nó được chuyển vị trí, không cần biết nói là nó nằm chỗ nào đâu. There's an ATM. Nó là there will be an ATM mới đúng, tại vì cái này nó chưa có bây giờ mà. It doesn't exist now, so there will be an ATM, a new cafe will be placed at the arrival entrance.
Also, car hire can expand the size of the building. Nó phải nói là thêm vào đó một cái chỗ đậu xe mới, tại vì cái chỗ đậu xe này nằm đâu ra thì xuất hiện. Why do you mention car hire here? It's a new one, right? A new car hire. You have to mention clearly that it's a new one. It's a new car hire. Em hiểu cái logic ở đây không? You understand the logic here? Because you cannot just mention a car hire out of nowhere. Mình không thể nào nhắc tới cái chữ car hire này tự nhiên vô duyên nói đến nó, bụp một cái vô nói nó, cái mạch văn bị ngắt ngay lập tức. Em phải nói là một cái chỗ cho mượn xe, một cái chỗ cho thuê xe mới, thì người ta sẽ hiểu được là nó trong tương lai. So if you say a new car hire, people will understand that it's in the future. Yeah, it's a new one. Can expand the size of the building. Okay. All right. Security, passport control, and customs will. Where's that? Excuse me. Thanh Thảo, em nói mấy bạn yên lặng đi. Can you tell people to please keep silent? We are in a class now. Okay, security, passport control, and custom will stay unchanged. I think it's called remain unchanged. Nhớ không? Hồi trước mình đã học rồi. We learned this one before. The plan shows that the shop will. Này là shop số nhiều mà. It's a shop with S. So just say shops, okay. In the secure section for departure. Cái này nó dư thừa, tại vì nó nằm security thì đương nhiên nó sẽ là cái chỗ departure rồi. So of course, if it's in the side of a security, it will be departure. So this one is redundant. Dư thừa. Thực sự là cái shop này nó xuất hiện đằng sau cái security passport control này đúng hơn á. So I think it's better to say it's the shops will appear after the security passport control, I think. I think after is the right word. Here. The largest change. I think it's the biggest change, but not the largest. You have to understand which word it's more appropriate. Em phải hiểu được cái từ này nó phù hợp hơn trong từng trường hợp. Large, bự, to bự, cái large nó không có dùng để nói về những sự thay đổi. I don't think we say largest change. We say the biggest change. The biggest change. It's replacing a walkway with cái walkway nó hiện hữu hiện tại rồi, cho nên là so the walkway here exists in the present now, so replacing the current walkway, thay thế cái đường đi hiện hữu này with a long SkyTrain track. Đúng rồi, với một cái đường mà ray mà SkyTrain rất là dài, and two branching corridors will be expanded to. Này là hai sự thay đổi lần mà. These are the two big changes. So I think the biggest changes are replacing the current runway with long SkyTrain track and expanding. Chỗ này em dùng replacing là verb ở dạng verb ing rồi. Chỗ này trong cùng một câu để có cấu trúc song song mình nên có cùng cái dạng cùng verb in như vậy luôn. So here you use the verb ing form in the same sentence and you want it to have a parallel structure. Remember this one? Parallel structure, cấu trúc song song đó, tức là hai bên nó phải cùng cấu trúc đó. Nó đồng đều nhau. Remember parallel structure to make them like, parallel.
So verb ing here, you have to say expanding, and expanding to branching corridor to 18 gates. Okay, but let's see how many words this one is. Okay, 179, good. 179, okay, good. But there's so many things that need to be fixed. Thực sự là Hoàng Nguyên học cẩn thận nha, em có nhiều lỗi sai lắm luôn á. Like, alright. Now I would like to move to Miss Thanh Thảo. Okay, I'm now illustrated Southwest Airport. Wait, is it? Nó chỉ là Southwest Airport, không phải the Southwest Airport nha. There's no the before that. At the current time and I have to upgrade. On the upcoming year. Next year không có bằng upcoming year. Năm sau, tức là chỉ có một năm sau đó thôi. Còn the upcoming year, the upcoming year là cái năm tiếp theo đó mà. Okay, I think it's equal. Nó bằng nhau đấy. Alright, in the upcoming year. Generate the left figure, cái hình bên trái only has a field. Cái sân bay thì nó có một vài cái cơ sở vật chất cơ bản, nhưng mà cái hình nó không có một vài cái cơ sở vật chất cơ bản. Em hiểu cái logic ở đây không Thảo? Wrong logic. Logic problem. The figure or the plan does not have basic facilities, but it's the airport that has a few basic facilities. Logic problem. Vấn đề logic nè. Or you can show that the left figure only shows a few basic facilities. Mình có thể nói là cái hình bên trái nó chỉ có show ra, chỉ có thể hiện ra một vài cơ sở vật chất mà cơ bản thôi thì nó đúng. And the area is quite small with 8 gates. Khu vực khá nhỏ với 8 cái cổng. So, why don't you just make a new sentence, không làm biến thành câu khác luôn đi. The right one will be extended further. Cái hình bên phải sẽ được mở rộng thêm đó. Thật sự là nó là cái airport được mở rộng, cái hình nó mới mở rộng. It's the airport that will be expanded further, not the picture or the figure. So, let's say the airport will be extended further. Em bị vấn đề logic rất nhiều nha Thảo. You have a lot of logic problem. The airport will be extended further with more infrastructure than the old airport structure. So you do not need to repeat this one. Không cần lặp lại chữ airport đâu. Just old one. Cái cũ. Nó ngoài infrastructure nó more infrastructure là một cái từ có nghĩa là cơ sở vật chất, nhưng mà trong trường hợp này phải là những cái đồ mà những cái thứ phục vụ của con người thì nó phải đếm được đi. So infrastructure is like I don't think it's countable. So you cannot say more infrastructure, just say more facilities or more amenities, I think. Cẩn thận cái từ này nó phù hợp với từng ngữ cảnh đó nha. Không phải cái gì cũng đáp được đâu. It depends on the word. You cannot just put every word you want here and expect it to sound good. No, it doesn't work that way. Okay, at first, the top side. Where's the top side? Cái mặt bên trên cùng của cái gì mới được chứ? Top side của cái gì? Của cái airport đó thầy. There you go. So the top side of the airport. Nó phải ghi rõ ràng ra. The top side of the airport contains a walkway
That will alter the number. Sai về ngữ pháp trầm trọng câu này. Wrong grammar. Một cái đường đi bộ này nó sẽ biến đổi cái Skytrain là sao? Nó sẽ bị biến đổi thành cái Skytrain thì đúng hơn á, nó sẽ bị biến đổi. So the walkway will be changed into the Skytrain. A walkway that will be altered to the Skytrain. That will be altered to a Skytrain. Nó phải được biến đổi. Cái walkway nó không tự động biến đổi được. The walkway cannot itself be altered, you know. And the new architecture, it's more than. Và cái kiến trúc mới là hơn 10 cổng. Sai về cái logic lần tiếp theo luôn nè. Wrong logic. Cái kiến trúc mới thì hơn 10 cổng. Nó phải là cái phần đó bây giờ có thêm 10 cổng. Cái phần bên trên của cái sân bay bây giờ mới có hơn 10 cổng. Cái kiến trúc mới hơn 10 cổng là vô lý. This is wrong logic. The new architecture, you can say the new architecture it's more logical, okay. Có thể nói là cái kiến trúc mới này nó nghe hợp lý hơn thì okay. But more than 10 gates, no. Và nó được mong chờ để nó chứa đựng hơn 10 cổng. Nó đây là gì? It here refers to the top side of the airport. Đó, nó dùng nó refer lại cái phần trên đây. The top side of the airport. Cái phần bên trên của cái sân bay nó mới được mong chờ để nó chứa hơn 10 cổng. Được mong chờ tức là tương lai. We learned this one before. It's expected to do something. It means it's in the future. Sai thầy nè. Wrong tense. Nó được mong chờ để trở nên to hơn nhiều. Tới này chưa diễn ra. It is anticipated to become something. You remember this one? We learned this one before. Mình đã học này rồi nha. We did this one before. Excuse me. Extended to become much larger. Extended to the top left and top right area. Okay, secondly, at the main airport in the middle of the plan. Okay. Cái này là vấn đề nè. Ở giữa cái hình là sai. Tại vì em có nghĩ là cái đống này nó nằm trong cái airport luôn phải không? Thì em mới nói cái này là nguyên ở giữa đúng không? No. This is not part of the airport. This is just a description of what the icons are. So there's nothing in the middle or whatever. Chẳng có gì ở giữa cả. This part, it's basically not the main airport. These whole thing is the main airport. These whole thing the airport. Nguyên cái đống này là cái airport. Cái phần này mình có thể nói là cái phần bên dưới của cái airport. Cái này là phần top nè, thì cái này phần bottom nè. If this is the top, this is the bottom of the airport. You cannot say this one is the main. You cannot say that. Không thể nói cái phần này là phần giữa được, phần chính được. At the bottom of the airport. A new shop will be added on top of. Nó không phải là một cái shop mà có nhiều shop. Tại vì em nhìn thấy rõ nè, shop có S nè. This is plural shops, you see. So just say new shops. New shop will be added on top of secure passport control. Okay. The new utilities after redevelopments are included. Những cái cơ sở vật chất
mới này, cái utility đếm được nè. This is I think utility is countable, đếm được. Dịch vụ included. Những dịch vụ mới này sau khi được sơn sửa là mới lại thì được thêm vào backdrop, a backdrop area, một khu vực để đưa túi sách cái thứ hành lý ký gửi. Into machine, a car hire service. Cái đống này nó bắt đầu với một cái preposition, một cái giới từ như vậy thì có được dùng như chủ ngữ không? This one starts with a preposition at. Can this one be used as a subject, Miss Thảo? Dạ không. There you go. So what is this then? Để thế là cái gì đi? At the bottom right of new airport, there will be, it will add 3 services. Nó sẽ thêm vào, thì mình phải ghi là sẽ có 3 cái thêm vào. You need to say that there will be, or there will be 3 services not empty at the moment. What are the 3 services not empty at the moment? 3 dịch vụ mà không có. Bây giờ thì nó empty nhưng mà sau này nó có 3 dịch vụ, right? Is that what you mean? Now it's Dạ. empty, but after that there will be 3 services. Not as empty as, không có empty như là hiện tại. Not as empty as now. Not as empty as now. Không có empty như bây giờ. Còn cái kỳ. But this sentence sounds weird, yeah. Finally, there will be 2 new departures and arrival gates. Instead of one each, such as the current time. Okay. Nhưng mà nó còn cái gì nữa không? Em chưa có nói về cái vụ mà nhiều cổng, right? You didn't Em nghĩ mention. là nó Okay, you mentioned already. Okay, nói rồi. Okay. 10 gates. 18 lần mà. ý là nhiều hơn 10 cái cổng đó thôi. 10 cái cổng thêm phải không? It's Dạ. expected to contain 10 gates more. Nó phải là 10 gates more. Nhiều cái cổng hơn. But to contain 10 gates more. Nếu mà mình dùng bút đỏ chắc các bạn nát bét rồi. Sorry. Thật sự các bạn phải cố gắng nhiều hơn. You need to rewrite this one. Coi lại mấy cái video mà sửa bài thầy á. Bạn phải viết lại. You need to rewrite these things. Because this is not good enough. Okay, Miss One. The given map depicts the change of Southwest Airport. Cái sân bay nó không phải cái gì đó sống, cho nên là nó không có sở hữu cách phải S như thế này. Remember that you use the apostrophe S. Apostrophe S là cái dấu phẩy S đó, sở hữu cách phẩy S đó. We use apostrophe S when there's human or something that's alive. But for airport, it's not an alive thing. So we do not have the apostrophe S like this. Southwest Airport layout. Okay. Yes. Okay. After a year of refurbishment, sau một năm sơn sửa.
Okay. I think there are two maps, right? Nó có hai cái map lận. So, there are two maps. The given map depicts the change. Overall, the airport will be expanded to serve more customers. Cái này là một cái sự giả định an toàn. Tại vì nó mở rộng sân bay để làm cái gì? Thì đương nhiên là phục vụ nhiều khách hàng hơn. Đây là một cái sự giả định an toàn, mình có thể nói được. This is a safe assumption. A safe assumption. Một sự giả định an toàn. Tức là mình biết ở điều này là an toàn. Tại vì sao? Nó rất là hợp lý. If this one is a safe assumption because it sounds logical. You expand the airport for what? Of course, to serve more customers. It sounds logical, right? So this is a safe assumption. Đây là một cái giả định an toàn, chấp nhận. I can accept this. To serve more customers, mostly on the top side of it, with 18 boarding gates. Nhưng mà làm sao biết được phần đông là nó phục vụ thêm nhiều khách hàng, phần đông là chỉ là bên trên. Lỡ đâu bên dưới nó cũng phục vụ hơn thì sao? Of course, an airport is expanded. How do you know? It's mostly on the top side. How do you know? It serves more customer, mostly on the top side. Làm sao em biết được chỉ có mỗi bên trên là phục vụ nhiều khách hàng hơn? There you go. So this is not a safe assumption. Đây không phải là một sự giả định an toàn nè. Cái này là không an toàn nè. Yeah. Okay, to serve more customer, mostly on the top side. You can say with 18 boarding gates and more facilities. Phần đông là bây giờ được mà cái airport được mở rộng để serve nhiều khách hàng hơn, phải với 18 cái cổng lên máy bay và nhiều cơ sở vật chất hơn. Đó, vậy được thôi. In addition, it seems that more facilities will be. Cái ý này lặp lại trên đây. Yeah. This one repeats, yeah. Bỏ luôn này. I think you don't need this one yet. Okay, but the whole essay, it's like, that's a lot. 199 hơi nhiều rồi. Firstly, the dramatic changes. Mới lúc đầu nêu một sự thay đổi. Một là A. When you mention something for the first time, remember AN. A dramatic change is extending the top portion, cái phần bên trên top, which contain a walkway and boarding gates. Mình có thể nói cái phần bên trên trước cũng được. Okay, the airport shall be equipped with. Trang bị, cái sân bay sẽ được trang bị với 10 cái cổng nữa. Thường ta nói trang bị, ta sẽ là xây thêm 10 cổng. Trang bị thiết bị, right? So if you say equipped, you say equipped with, let's say, equipment, devices, gadgets. But when you talk about gates, I think the airport shall be enhanced, sẽ được cải thiện đi. Thúc đẩy cải thiện, enhance hoặc là improve đi. You can say improve or enhanced with another 10 gates, raising the number of gates to 18 in total. And these gates are equally distributed. Nó được phân phối đồng đều along the top part. Cái chữ like là văn nói thôi nha, không dùng văn viết nha. In written language, we do not say like, you know. Yeah. Yes. Such as, như là. And these gates are equally distributed along the top part, such as the current time. Như là cái thời hiện tại. Okay, good, very good. Also that a skyway, nó là cái gì ta? Sky gì? Are you sure it's called skyway? A sky train. Careful. Cẩn thận nha, người ta cho cái tên như vậy đừng có thay đổi nha. Like, Yeah. if they give you something like this, please do not change it, okay? Because sky train is different from skyway.
And even so, you should not change it. Okay, cafe, you can change with coffee shop, yes. But Skytrain and Skyway, no. Cái chữ cà phê thay bằng coffee shop được, nhưng mà Skytrain không có Sky thay bằng gì được đâu nha. Skyway không được nha. Em lộn á. Mấy cái hạng mục này nó cho cái tên như thế này trên đây thì không, thầy nghĩ không nên thay. I think you should not change these icons, these names of these things. Alright. Yes. A Skytrain, nó biết tắt được không ta? Separate. Oh yeah. Yes. A Skytrain replace a walkway to... Ủa mình nhắc cái walkway rồi chưa? Did we mention the walkway before? What way? No, you don't have to say that. Chưa. Có thể ghi là một cái Skytrain sẽ thay thế cái đường đi hiện tại. Cái đường đi hiện tại là biết bây giờ rồi. You say the current walkway, we know that it exists right now. Mình biết là nó hiện tại, nó hiện hữu ngay bây giờ luôn, thì mình dùng the current walkway được. To aid passengers moving to their gates. To aid. Cái này là một cái sự giả định an toàn. This is another safe assumption. Because you build a Skytrain for what? Of course, to serve customers, to help passengers moving to their gates. Đương nhiên mình xây Skytrain nó làm gì? Mấy cái xe lửa trên không để làm gì? Thì đương nhiên là để giúp cho hành khách di chuyển đến cái cổng của họ tốt hơn. Đó là một cái sự giả định rất an toàn, rất là hợp lý luôn. This is a very logical assumption, right? Good. Secondly, the main airport area. Đó, dính dụ main, dụ giữa đó nè. Careful with this one. We can say the bottom airport area. The bottom airport area. Or the bottom area of the airport. But that sounds like, wordy. Nó nghe nó hơi bị dài dòng. So we can say the bottom airport area, I think. And to maps. Have approximately the same also area. Có gần xấp xỉ một cái diện tích giống như nhau, diện tích tổng giống như nhau. However, cái chỗ này nên có một cái dấu chấm phẩy. Tại vì sao? However có phẩy đằng sau này. Và cái chỗ này nó liên quan ý với cái đằng trước, mà mình không muốn tách cái này ra thành câu thứ hai, thì mình nên dùng dấu chấm phẩy. Yes. We use this is called a semicolon. Colon là cái ruột thừa, cái ruột á. Thì semicolon là một nửa của cái ruột, giống như là chấm xong rồi phẩy. Semicolon, dấu chấm phẩy. We use semicolon when we want to connect two ideas in a same sentence because they are linked together. They are connected. But you do not want to start a new sentence. Mình không muốn bắt đầu câu khác, mình muốn link hai cái ý cùng trong nó liên quan trong cùng câu, nhưng mình dùng chấm phẩy như vậy. And then, however, the airport after renovation is predicted to have more facilities. Okay. My cats demand attention now. Mèo đang đòi được ôm nè. Trời ơi, nguyên ngày không được ôm phải không? Okay, say hi. Okay, stay here. Ngoan. Okay. To have more space. There will be new shops in the departure lounge. Sẵn departure. To allow customer to shop. Chạy mất rồi, when you run away from me. To allow customer to shop before boarding the plane. Cái này cũng là một cái giả định an toàn. This is another safe assumption. Để làm shop để làm gì? Đương nhiên là có những shop hàng mới để mà cho khách hàng có thể mua sắm trước khi mà đi lên tàu, đi lên máy bay. Of course, you make new shop for what?
So the customer can shop, can buy their goods before boarding the plane, yeah? So this is a safe assumption, một sự giả định an toàn khác. The departure area, the current time has a check-in counter and a cafe. But these facilities will be located. Mấy cái cơ sở chấp sẽ này sẽ được dời đi to make space for backdrop. Để tạo không gian cái backdrop thêm vào đó ở cà phê. Cái này mình phải nói là một quán cà phê mới đúng không? Because we mentioned a cafe already, but this one is a new cafe, isn't it? Oh. See? Sometimes you press the wrong button. See, that's why I do not want to be a pharmacist or doctor. Because when I press the wrong button, bad thing can happen. But as a teacher, if I press the wrong button, I can fix it. Wait, this is higher. Hide. Một chỗ cho xe hơi đi trốn hả? Chỗ cho thuê xe. It's called hire, not hide. Oh my god. Typo mistake, if you make people misunderstand what you're writing, it's bad for your score. Lỗi chính tả, nhưng nếu người ta đọc, người ta hiểu sai ý của em là bị trừ điểm. Dữ lắm luôn á. Còn nếu nó không gây ảnh hưởng đến cái người ta hiểu thì sẽ không bị trừ điểm lắm. Okay, fine. You want new food, muốn ăn pate phải không con? Rồi ăn hạt đi. Trời ơi, xịn. My cat is my cat's like she wants liver paste. She doesn't want just what's this one? Dry food. She doesn't want dry food. It's like a royal cat. Very royal. Rất là hoàng gia luôn á. You know. Xịn sò quá. Yes, and why I am the owner, I have to work so much to feed them. Yeah. Life isn't fair. Cuộc đời có bao giờ fair đâu, có bao giờ công bằng đâu. Okay, when you mention three things, okay? A new cafe, comma, right? An ATM machine, you have to comma again. And a car hire service. This is something new you need to know. Đây là một cái điều mới mà phải biết. Nếu mà mình nêu ba cái thì phải có ít nhất 2 cái dấu phẩy. Mention three things, there must be at least 2 commas in between, okay? Okay, this one doesn't happen in Vietnamese. I know it. Trong tiếng Việt không có chuyện này. But in English, you have to understand that we do have something like this. Okay, and the car hire service will appear in the arrival area. Lastly, 2 new departures, arrival gates. So we install instead of the similar into an executive present. Okay, rất tốt. Nói chung cái logic mà bài của Huỳnh á rất là ổn luôn. I think Thảo, you need to learn from this logic too. There's a lot of things you can learn from her. Thảo nhớ xem viết lại xem lại cái bài của bạn Huỳnh, xem cái logic của bạn viết rất là hay luôn á. Okay. Hoàng Nguyên cũng nên cố gắng xem học hỏi thêm. Okay, any questions so far, class? Any question? Em hỏi lại cái chỗ dấu phẩy mà có 3 cái Alright, you're asking about the comment that I told you. Okay. Now, nếu mà có 4 ý thì mình cũng phải ít nhất là 3 dấu phẩy hả thầy? yeah, like this one. A, comma, B, comma, C, comma, and D. If you have 4 of them, you have 3 commas. Điều bắt buộc luôn á. Nó là cái sự khác biệt bây giờ. Nó có sự khác biệt về cái ý nghĩa của nó nha. There's a difference in meanings. So let's just say, nếu mình không có dấu phẩy ở đây thì là hai cái này là hai cái nó gần sát nhau, hoặc là hai cái nó liên quan nhau rất là chặt chẽ.
Còn nếu mà có dấu phẩy đây thì hai cái này nó lặp lại nhau. Yeah. So if there's no comma here, then these two things are linked together like one thing. But no, they are separate. So you have to put a comma here. Okay. Nhớ cái điều này, please remember this one. Nhớ cái dấu phẩy khi mà mình nêu ví dụ ra. Remember that one. Okay. Any question? No? Are you sure? Okay, so let me just end it here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.